Chào mừng bạn trở lại. Trong tuần này, bạn đã học cách triển khai một mạng Neuron. Trước khi đi sâu vào chi tiết kỹ thuật, tôi muốn trong video này cung cấp cho bạn một cái nhìn tổng quan nhanh về những gì bạn sẽ thấy trong các video của tuần này. Vì vậy, nếu bạn không theo dõi tất cả các chi tiết trong video này, đừng lo lắng về điều đó. Chúng ta sẽ đi sâu vào các chi tiết kỹ thuật trong một vài video tiếp theo. Nhưng bây giờ, hãy xem qua nhanh về cách bạn triển khai một mạng Neuron. Tuần trước, chúng ta đã nói về hồi quy logistics, và chúng ta đã thấy mô hình này tương ứng với đồ thị tính toán sau đây, nơi bạn nhập vào các đặc trưng x và các tham số W và B, cho phép bạn tính toán Z, sau đó được sử dụng để tính toán A, và chúng ta đã sử dụng A thay thế cho đầu ra này, y mũ, và sau đó bạn có thể tính toán hàm mất mát L. Một mạng Neuron trông như thế này, và như tôi đã từng ám chỉ trước đó, bạn có thể tạo thành một mạng Neuron bằng cách xếp chồng nhiều đơn vị sigmoid nhỏ lại với nhau. Trong khi trước đây, nút này tương ứng với hai bước tính toán. Đầu tiên là tính giá trị Z, thứ hai là tính giá trị A này. Trong mạng Neuron này, chồng các nút này sẽ tương ứng với một phép tính giống Z như thế này, cũng như một phép tính giống A như thế kia. Và sau đó, nút đó sẽ tương ứng với một Z khác và một phép tính giống A khác. Vì vậy, ký hiệu mà chúng ta sẽ giới thiệu sau sẽ trông như thế này. Đầu tiên, chúng ta sẽ nhập các đặc trưng x cùng với một số tham số W và B. Và điều này sẽ cho phép bạn tính Z1. Vì vậy, ký hiệu mới mà chúng ta nên sử dụng là chúng ta sẽ sử dụng số 1 trong ngoặc vuông trên để chỉ các đại lượng liên quan đến chồng các nút này. Nó được gọi là một lớp. Và sau đó, chúng ta sẽ sử dụng số 2 trong ngoặc vuông trên để chỉ các đại lượng liên quan đến nút đó. Thực sự, đó được gọi là một lớp khác của mạng Neuron. Và số mũ trong ngoặc vuông, như chúng ta có ở đây, không được nhầm lẫn với số mũ trong ngoặc tròn, mà chúng ta sử dụng để chỉ các ví dụ huấn luyện riêng lẻ. Vì vậy, trong khi x mũ y trong ngoặc tròn đề cập đến ví dụ huấn luyện thứ y, thì số 1 và 2 trong ngoặc vuông trên đề cập đến các lớp khác nhau này, lớp 1 và lớp 2 trong mạng Neuron này. Nhưng cứ tiếp tục, sau khi tính Z1, tương tự như hồi quy logistics, sẽ có một phép tính để tính A1, và đó chỉ là sigmoid của Z1, và sau đó bạn tính Z2 bằng cách sử dụng một loại phương trình tuyến tính khác, và sau đó tính A2. Và A2 là đầu ra cuối cùng của mạng Neuron và cũng sẽ được sử dụng thay thế cho y mũ. Vì vậy, tôi biết đó là rất nhiều chi tiết, nhưng trực giác chính cần rút ra là trong khi đối với hồi quy logistics, chúng ta đã có phép tính Z này sau đó là A. Trong mạng Neuron này, chúng ta chỉ thực hiện nó nhiều lần. Có một phép tính Z theo sau là A, và một phép tính Z theo sau là A, và sau đó cuối cùng bạn tính toán sự mất mát ở cuối. Và bạn sẽ nhớ rằng, đối với hồi quy logistics, chúng ta đã có phép tính ngược này để tính các đạo hàm, phải không? Vì vậy, tính toán bạn biết đấy, dA, dz và vân vân. Vì vậy, theo cách tương tự, trong một mạng Neuron, chúng ta sẽ kết thúc bằng việc thực hiện một phép tính ngược trông như thế này. Trong đó bạn kết thúc bằng việc tính dA2, dz2, cho phép bạn tính dvf2, db2, và vân vân. Theo kiểu tính toán ngược, từ phải sang trái được biểu thị bằng các mũi tên màu đỏ. Vì vậy, điều đó cung cấp cho bạn một cái nhìn tổng quan nhanh về mạng Neuron trông như thế nào. Về cơ bản, nó lấy một hồi quy logistics và lặp lại nó 2 lần. Tôi biết có rất nhiều ký hiệu mới, rất nhiều chi tiết mới. Đừng lo lắng về điều đó. Nếu bạn không theo dõi được mọi thứ, chúng ta sẽ đi vào chi tiết chậm hơn trong một vài video tiếp theo. Vì vậy, hãy